Nay mình lại nhận được một cái loa Z906. Trước đây mình đã sửa cho anh này một lần rồi ở cái loa khác. Thì anh ấy có thêm một cái nữa là cái loa này nó đang chạy cái nguồn 120V này, chạy điện 110. Bây giờ là anh ấy cần chuyển sang điện 220. Bây giờ mình sẽ chuyển sang chạy điện 220 cho anh ấy. Loa còn rất là sáng đẹp, mệt, không như cái loa trước anh ấy gửi men han gì hết ấy. Loa này rất sạch. Các bạn cùng chờ đợi nhé. Loa của anh đấy đã hoạt động bình thường. Mình đã chuyển sang dùng nguồn 220.